thực hiện chương trình xóa nhà tạm, nhà dột nát theo quyết định số 79 ngày 4 tháng 2 năm 2025 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai. Đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh đã khởi công xây mới và sửa chữa 160 căn nhà và hoàn thành 10 căn nhà thuộc địa bàn các huyện Chư Sê, Mang Giang và thành phố Pleiku. Được biết, tại Gia Lai có 8.485 hộ có nhu cầu xóa nhà tạm, nhà dột nát, trong đó xây mới 6.828 nhà và sửa chữa 1.657 nhà. Chương trình phát động hỗ trợ xóa nhà tạm, nhà dột nát trên phạm vi cả nước được các địa phương hưởng ứng sâu rộng. Chương trình mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, hướng đến mục tiêu cải thiện chất lượng cuộc sống, góp phần hiện thực hóa ước mơ an cư lạc nghiệp của rất nhiều gia đình có hoàn cảnh khó khăn.